Chào các bạn, miền Nam trời đã bắt đầu se lạnh và mình đoán chắc là ở miền Bắc trời sẽ còn lạnh hơn rất nhiều. Tuy nhiên hôm nay mình làm video này không phải chỉ nói về cái lạnh của chúng ta, mà mình chợt nghĩ đến có những nơi nào đó trên thế giới, có những người phải sống trong một cái điều kiện khí hậu còn khắc nghiệt hơn chúng ta hiện nay, sẽ chịu đựng cái lạnh còn nhiều hơn, với một cái thời gian còn lâu dài hơn chúng ta. Và trong chúng ta cũng có đôi khi vì một lý do nào đó mà chúng ta phải đi đến sinh sống, làm việc ở những nơi mà có cái thời tiết khí hậu khắc nghiệt như vậy. Hoặc là cũng có đôi khi vì công việc, vì lý do gì mà chúng ta phải đến những cái địa điểm, những cái nơi mà nó có nhiệt độ chênh lệch so với cái môi trường chúng ta đang sinh sống. Thì khi đó cơ thể chúng ta buộc phải có thích nghi, phải có những cái giải pháp để chống lại với cái lạnh đó. Thì hôm nay mình làm cái video này, mình muốn chia sẻ với các bạn những cái giải pháp giúp cho chúng ta có thể chống chọi được với cái lạnh, với những cái giảng thuật của phương pháp diện chẩn do thầy tổ Bùi Quốc Châu đưa ra. Thì đa số những cái giảng thuật này giúp cho chúng ta lưu thông khí huyết, làm nóng ấm từ bên trong. Bao giờ cũng vậy, mình luôn nhắc với các bạn là mỗi ngày sau khi thức dậy chúng ta hãy làm 12 động tác xoa mặt. Nó được xem như là một cái bài tập khởi động cho một ngày mới. 12 động tác xoa mặt nó giúp cải thiện sức khỏe, nó giúp cho chúng ta cải thiện được vấn đề bệnh tật, cải thiện được vấn đề dinh dưỡng, cải thiện được vấn đề làn da, và chúng ta chẳng có mất mát gì cả, bởi vì nó vốn rất đơn giản. Chúng ta cũng có thể chà mặt bằng khăn nóng, và sau đó tùy theo cái điều kiện của mình, tùy theo cái thời gian mình có được cũng như cái ý thích của mình có thể cào đầu nè, có thể gạch mặt, hoặc là có thể làm vòng tròn sinh địa. Thì bình thường chúng ta có thể cào đầu vài chục cái, thì để cho giữ làm nóng ấm cơ thể chúng ta có thể cào nhiều hơn. Hoặc là bình thường chúng ta làm vòng tròn sinh địa chỉ cần làm 3 vòng quanh khuôn mặt là nó đã giúp cho chúng ta nóng ấm lên. Thì ngày nay chúng ta có thể làm tăng lên 6 vòng, 9 vòng để cho cơ thể nóng ấm lên. Tuy nhiên hôm nay mình lại muốn giới thiệu với các bạn về một cái giảng thuật, đó là giảng thuật quay cổ tay. Chúng ta có thể thực hiện ở bất cứ mọi lúc mọi nơi, và chẳng cần phải có một cái sự chuẩn bị nào cả. Đang đi trên đường cảm thấy lạnh quá, chúng ta có thể dừng lại và chúng ta quay cổ tay. Chúng ta chỉ cần nắm bàn tay lại để nó đồng ứng với cái đầu, và chúng ta quay. Chúng ta quay như vậy là chúng ta đã tạo ra một cái sự cân bằng âm dương, và chúng ta biết là cơ thể chúng ta bị bệnh là do chúng ta mất quân bình âm dương. Thì khi tạo được cái sự quân bình âm dương là cơ thể chúng ta sẽ giải quyết được những cái bệnh tật. Và khi chúng ta quay tay như vậy, chúng ta giải phóng năng lượng, chúng ta giúp cho cơ thể nóng ấm lên. Những trường hợp bị béo phì, các bạn hoàn toàn tin tưởng là chúng ta sẽ có thể giảm cân được khi chúng ta quay cổ tay. Quay cổ tay nó sẽ giúp cho chúng ta điều hòa khí huyết, điều hòa nhịp tim nè, điều hòa huyết áp nè, điều hòa tim mạch nè, điều hòa nhu động ruột, điều hòa nhiệt độ, vân vân. Thì nó có những cái tác dụng kỳ diệu mà ngay đến mình cũng không ngờ. Mẹ mình năm nay 84 tuổi, bà bị bệnh bú Basedow đã khoảng 10 năm nay, và bà được bác sĩ khuyên là phải dùng thuốc suốt đời. Tuy nhiên khi biết được cái sự kỳ diệu của giảng thuật quay cổ tay, bà đã quyết định ngưng dùng thuốc. Và mới đầu bà chỉ có thể quay được 40-50 vòng thôi, nhưng mà sau 2 năm trở lại đây, bà thực hiện thường xuyên mỗi ngày đều đặn,
Thì cho đến nay, mỗi ngày sau khi mà làm 12 động tác xoa mặt, bà đã có thể quay liền một mạch 1.200 cái. Điều đó mình cũng hơi bất ngờ. Và bà rất là khỏe mạnh, làm việc không biết mỏi mệt. Và bà nói là không biết cái bệnh gì đó trước đây, sao bây giờ tự nhiên không thấy nữa. Và mình có một đứa cháu bị viêm họng, thường xuyên bị viêm họng, viêm mũi, cũng thường xuyên uống thuốc. Và khi mà phải thực hiện cái chương trình bơi lội chính khóa của trường á, thì mình có hướng dẫn với cháu mình làm cái giảng thuật quay cổ tay. Trước khi bước xuống hồ bơi là cháu mình quay 200 cái. Và sau một thời gian học bơi hơn 1 tháng á, thì cháu không hề bị viêm nhiễm, không hề bị tình trạng viêm họng, viêm mũi gì như trước đây. Thì các bạn hãy thực hiện đi, nó chẳng có phải tốn kém gì hết. Và các bạn sẽ thấy điều kỳ diệu bất ngờ. Đó là chúng ta hãy cho mình cái cơ hội đó các bạn. Và đối với những trường hợp mà chúng ta bị viêm nhiễm á, viêm họng, viêm mũi, viêm xoang, viêm amidan gì đó, vào mùa lạnh khi thời tiết thay đổi chúng ta rất dễ bị bệnh, thì chúng ta nên làm thêm cái giảng thuật là 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Nó giúp cho chúng ta tăng đề kháng, tăng cường hệ miễn dịch, và chúng ta sẽ tránh được những cái tình trạng viêm nhiễm vào mùa lạnh. Thì đồng thời chúng ta cũng nếu có điều kiện chúng ta có thể sử dụng ngải cứu á, hoặc là máy sấy tóc. Chúng ta sẽ làm nóng các vùng cơ thể. Khi chúng ta chà hơi vào lỗ tai nè, chúng ta sẽ làm nóng ấm cái lỗ tai, là chúng ta làm nóng ấm cái vùng thận của mình đó các bạn. Và chúng ta hơi vào bàn tay, vào bàn chân, vào ổ bụng, vào lồng ngực, vào lưng. Chúng ta cũng giúp cho chúng ta được nóng ấm cơ thể. Và nếu chúng ta làm vào buổi tối á, thì nó sẽ giúp cho chúng ta có những giấc ngủ rất ngon. Chúng ta cũng không quên chà nóng bàn tay. Và các bạn biết, nếu mà sau khi quay cổ tay mà các bạn tiếp tục chà bàn tay như vậy nè, thì cái hiệu quả nóng ấm nó sẽ lâu dài hơn. Và mỗi bàn tay của chúng ta nó chứa đựng, nó phản chiếu cái cơ quan nội tạng cũng như là cái thể ngoại vi của mình. Và mỗi ngón tay của chúng ta nó cũng đồng ứng với một cơ thể. Khi mà chúng ta chà bàn tay như vậy là chúng ta đã massage vào cơ thể của mình, làm cho cơ thể của mình nóng ấm hơn. Đó là những giảng thuật của diện chẩn có thể giúp chúng ta, hỗ trợ cho chúng ta đối phó với cái lạnh. Thì bên cạnh đó chúng ta cũng nên có một cái chế độ sinh hoạt, ăn uống cho thích hợp. Tất nhiên ban ngày chúng ta nên vận động, tiếp xúc với ánh nắng mặt trời. Ban đêm chúng ta hạn chế tắm quá trễ. Chúng ta cũng nên, nếu có thể, chúng ta có thể ngâm chân vào nước nóng. Rồi chúng ta cũng nên uống nước ấm đó các bạn. Và vào mùa lạnh thì chúng ta nên hạn chế ăn những thức ăn ấm. Chúng ta nên nhai kỹ và ăn cho đủ no. Các bạn biết tiếng Việt của mình rất hay. Chúng ta vẫn thường nói là no ấm đói rét. Thì chúng ta có no thì cơ thể chúng ta mới ấm được. Và chúng ta để cơ thể chúng ta đói thì chúng ta sẽ cảm thấy rất là lạnh lẽo, và chúng ta khó để mà chống chọi lại được với cái lạnh. Do đó chúng ta hãy ăn cho đủ no, giữ cho đủ ấm. Đối với những cái thức ăn có tính âm như là rau cải, mình nói với các bạn là chúng ta hạn chế. Trái cây chúng ta nên ăn vào ban ngày, rau cải chúng ta nên ăn vào buổi trưa.
Buổi trưa chúng ta có thể tăng cường thêm một ít tinh bột, một ít đạm. Còn buổi tối thì chúng ta nên ăn những loại củ, loại hạt, một ít tinh bột, và chúng ta có thể ăn chất béo nhiều hơn. Nó sẽ giúp cho chúng ta hấp thu cái lượng dinh dưỡng tốt hơn. Ban ngày thì chúng ta nên ăn chua ngọt, và ban đêm thì chúng ta nên ăn cay, nóng, mặn. Chúng ta nên tăng cường những cái loại gia vị có tính dương. Các bạn biết là thiên nhiên vốn rất hòa hợp với con người. Và lúc mà mùa lạnh đến thì cũng là mùa mà chúng ta thu hoạch gừng, nghệ, sả, hành. Thì những cái loại gia vị này nó giúp cho chúng ta tăng cường khí huyết, tăng cường trao đổi chất. Nó cũng có những cái chất kháng sinh, kháng viêm, giúp cho chúng ta tăng cường cái đề kháng, tăng cường cái hệ miễn dịch, giúp cho chúng ta tránh được những cái tình trạng viêm nhiễm vào mùa lạnh. Có nhiều bạn cho rằng gừng chỉ nên dùng ban ngày, không dùng vào ban đêm. Tuy nhiên, chúng ta có thể sử dụng gừng vào ban đêm nếu chúng ta nướng gừng lên và chúng ta dùng kèm với một tí muối. Nó sẽ giúp dẫn gừng vào trong thận, làm cho ấm thận. Thì chúng ta thường các bạn các bạn biết cách để cho chúng ta giữ ấm cơ thể. Các bạn mặc ấm nè, các bạn đội nón nè, các bạn mang bao tay, mang vớ. Mình chỉ muốn nhắc với các bạn là chúng ta nên che chắn cả khuôn mặt của mình, giữ ấm khuôn mặt của mình. Và cuối cùng thì mình cũng muốn nhắc với các bạn là cái trang phục nó chỉ giúp cho chúng ta giữ ấm bên ngoài. Cái quan trọng là chúng ta phải làm cho cơ thể chúng ta nóng ấm từ bên trong bằng những cái dạng thuật của Diện Chẩn. Và qua đây con cũng xin cảm ơn thầy tổ Bùi Quốc Châu, người đã đưa ra cái phương pháp Diện Chẩn, đưa ra những cái giảng thuật rất là có ích, giúp cho mọi người bảo vệ được cái sức khỏe của mình. Và trước khi dứt lời, mình xin cảm ơn các bạn, và mình cũng không quên nhắc với các bạn nào mà chưa từng xem những cái video của mình, chưa từng biết về những cái giảng thuật Diện Chẩn, thì các bạn hãy bấm vào kênh Thực dưỡng và chữa bệnh Hoa Sen để các bạn có thể tìm xem những video clip mình đã đưa ra. Các bạn cũng đừng quên đăng ký vào kênh để ủng hộ cho mình, và mình xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.